Giữa lúc thế giới còn đang gom rơm trước bão vì những biến động địa chính trị, thì Tổng thống Mỹ Donald Trump lại tung ra một cú cá lội ngược dòng khi tuyên bố đã điều tàu ngầm hạt nhân đến gần bờ biển Nga. Phát biểu tại căn cứ Quantico, ông Trump không ngần ngại khoe khoang rằng những con tàu ngầm không thể phát hiện đã được triển khai, như thể đang chơi trò ấu tim với cả thế giới. Phía Nga không để yên. Ông Dmitry Medvedev, cựu tổng thống Nga, ví von lời đe dọa của ông Trump như việc đi tìm con mèo đen trong phòng tối, đặc biệt là khi chẳng có con mèo nào cả. Một cú tông chui vào lưới đầy mỉa mai, ám chỉ rằng Mỹ đang dựng chuyện để khuấy động dư luận. Còn thực tế thì tàu ngầm chẳng thấy đâu. Trong khi ông Trump nói như thể Mỹ đang tràn quân như nước lũ, thì báo cáo của Văn phòng Kiểm toán Chính phủ Mỹ lại cho thấy một bức tranh khác. Hải quân Mỹ đang phải tháo linh kiện từ tàu ngầm và tìm cách FA-18 để giữ cho vài chiếc còn lại hoạt động. Một kiểu vá áo bằng áo khác, khiến người ta liên tưởng đến cảnh bà con miền Tây phải tháo bánh xe bò để sửa xuồng máy. Nguyên nhân do phụ thuộc vào các hợp đồng cung ứng độc quyền, chậm trễ sản xuất và không có quyền truy cập dữ liệu thiết kế. Chính phủ Mỹ như người đi chợ mà không biết giá, không được quyền mặc cả, chỉ biết chờ và hy vọng, một kiểu đi bắt cá mà quên mang lưới. Lịch trình bảo dưỡng do nhà sản xuất quyết định, khiến quân đội Mỹ phải chạy đua với bóng mình. Nếu không có linh kiện kịp thời, kỹ thuật viên buộc phải tháo từ tàu ngầm khác, một giải pháp tạm thời nhưng nguy hiểm, như việc đổi mái chèo giữa dòng. Trong một cuộc họp hiếm hoi với hàng trăm tướng lĩnh, ông Petraeus tuyên bố thời kỳ của Bộ Quốc phòng đã chấm dứt, thay vào đó là Bộ Chiến tranh. Một tuyên bố như tiếng sấm giữa mùa khô, báo hiệu cuộc cải tổ quân đội Mỹ sẽ không còn chỗ cho sự mềm mỏng. Ông Petraeus gọi chủ nghĩa hòa bình là ngây thơ và nguy hiểm, đòi hỏi quân đội phải có thêm quân số, vũ khí và đạn dược, kẻ thù. Nhưng ông nhấn mạnh cần răn đe Trung Quốc, như thể đang thả lưới giữa dòng mà chưa biết cá nào sẽ mắc. Tổng thống Trump không chỉ nói suông. Ông tuyên bố sẽ tăng chi tiêu quốc phòng lên 1.000 tỷ USD, thành lập lực lượng phản ứng nhanh để đối phó với bất ổn trong nước, gọi đó là kẻ thù từ bên trong. Một kiểu đốt đồng để bắt chuột, nhưng không rõ chuột ở đâu, chỉ thấy khói mù mịt. Ông cũng gợi ý dùng các thành phố nguy hiểm làm thao trường huấn luyện. Ví dụ như Chicago, một ý tưởng khiến người ta liên tưởng đến việc thả cá vào ruộng lúa, vừa phá hoại vừa vô lý. Song song với lời đe dọa tàu ngầm, Mỹ được cho là đã triển khai máy bay tuần tra B-8 Poseidon đến Na Uy, gần vùng Kaliningrad của Nga. Những chiếc máy bay này chuyên chống tàu ngầm, phòng không và trinh sát, như thể đang thả lưới dò cá mập giữa vùng nước sâu. Bộ trưởng Petraeus tiếp tục gây sốc khi tuyên bố quân đội Mỹ phải gạt bỏ những quy tắc giao chiến phi lý, để binh lính có thể truy đuổi và tiêu diệt kẻ thù.